Búp bê, nàng đừng đi mà. Bỏ tay ra. Không, đừng, đừng mà. Thà người đừng hứa, thà người đừng hứa, sẽ mãi bên tôi, sẽ mãi yêu tôi đến suốt cuộc đời. Đã bảo đừng hứa, rồi lại bỏ đi. Úi trời, em chỉ hát thôi chứ làm gì mà lừ. Nhìn gì mà nhìn, có đuổi theo không đi mất rồi kìa. Việc của hai mẹ con nhà mày à? Không thì thôi, hai mẹ con ta đi về. Về đây. Ăn đi mà. Đã bảo không ăn. Ăn đi. Chàng đi ra đi, đã nói không ăn rồi mà. Đừng ăn đi. Ta xin lỗi mà. Không ăn mà, cứ ăn ăn cái gì. Đi mà. Úi giời, thèm thì ăn đi. Còn bị đặc sĩ diễn. Lên mẹ. Mang đây. Muốn ăn lại còn bị đặt dỗi. Không ăn thì để người ta ăn hộ. Ăn đi con, ăn nhiều vào. Ngoan. Ăn đi con, ăn nhiều vào. Đấy, đúng rồi. Con no. Cứ ăn nhiều vào, ăn đi cho béo nha. Này, bim bim của người ta bị cướp, không biết làm gì à. Tránh ra. Ờ. Trả đây. Thế bảo không ăn. Đúng là cái loại mafia, giang hồ, mỏm. Mồm thì bảo không ăn, người ta ăn hổ cho lại gào lên. Này, có mỗi thế cũng để người ta bị nói. Ờ, tưởng bảo không ăn. Này, đợi ta. À, ai dù, mắt mày. Mắt tao làm sao, hả? Anh đẹp, mắt hơi thô lỗ một tí, nhưng mà vẫn men. Mồm hơi ngoác, hơi lue, nhưng mà vẫn đẹp. Mày đùa tao à? Không, em nói thật mà. Búp bê đã bỏ tao rồi, mày phải đi theo tao. Đi thôi mẹ. Nãy con thấy chị Tám đi với anh Hoàng, giờ lại đi với Joker. Chị Tám, Joker, anh Hoàng, Lăng Loàng. Phải đi báo tin. Giờ ngươi sẽ là trò chơi tiêu khiển của ta. Chúng ta sẽ mãi mãi bên nhau nàng nhé. Chàng ơi, thiếp có nặng không? Tăng cân rồi, úi giời ơi. Mình bỏ anh ấy đi như vậy, liệu có quá đáng không nhỉ? Không được, phải về thôi. Thời tiết này mà uống nước chè thì cứ phải gọi là... Ô, mệt quá. Quả mơ có hộp. Chị Tắm ngoại tình rồi cứ ngồi đó mà ơ. Thôi buồn quá thì có em đây, em rót trà cho. Đấy, uống đi. Rồi, hết mệt chưa? Vừa nãy em thấy Tắm với cả Joker như thế này này. Ừ đấy, khoác vai nhau, đi về nhà rồi kia kìa. Hả? Đi, em dẫn đi đánh ghen. Biết ta về như này, chắc chàng sẽ bất ngờ lắm đây. Joker, thật thất vọng về ngươi, người đàn ông bội bạc. Búp bê. Búp bê, nàng nghe ta giải thích đã. Mọi chuyện trước mặt rồi, còn giải thích gì nữa? Bỏ tay ra, đồ tệ bạc. Hóa ra, trước giờ những gì anh đối xử với tôi đều là giả dối. Mọi chuyện không phải như thế đâu, chỉ là hiểu nhầm thôi. Thế kia là cái gì hả? Nàng phải tin ta, ta với Tấm không có gì đâu. À, đây rồi, đây này. Tấm của ta đâu? Dính mắt em nhìn thấy, Joker với chị Tấm ngoại tình, khoác vai nhau cơ mà. Chuyện đã là như vậy, anh còn cãi nữa à? Các người đừng có đặt điều. Cơ mà có khi con Tấm nó còn đang Út tà tà chơi mèo đuổi chuột. Cái tên khốn kia. Lính đỏ đâu, ra đây. Lính nào, thằng lính nào ở đây hả? Nãy mẹ thấy mày mồm to lắm cơ mà, sao im thế? Thiên không thời, địa không lợi. Đủ rồi. Đi theo ta. Anh Hoàng, làm gì đi chứ, giang hồ mỏm vậy.
khéo nữa thì đừng có trách tôi. Em đừng đi mà. Đồ tấm cám, chắc mày chết với ta. Anh thả em ra đây. Thả ta ra. Hơi bị nhiều mồm rồi đấy. Cắm mồm cho ta. Tấm của ta đâu? Ừ, trả đây. Tấm nhà ngươi chết rồi. Búp bê, nghe anh. Đừng chạm vào tôi. Anh cút đi. Nàng phải nghe ta giải thích chưa? Sao lại cố chấp như vậy? Cô còn dám tới đây sao? Như thế này rồi mà anh còn già mồm được à? Thôi, hoa này, cầm lấy đi cô gái. Hiểu nhầm rồi đấy. Chủ nhân của bó hoa này là cô mà. Là sao? Cầm đã. Chuyện là... Tâm, xin cô hãy giúp ta làm lành với búp bê. Giúp ta với. Xem nào. À, là có cách. Cách gì vậy? Cô giúp ta. Rồi, bây giờ anh hãy tới nhà búp bê đi. Chuyện còn lại cứ để ta. Được rồi, ta đi đây. À, vậy là em đã hiểu nhầm anh rồi sao? Đúng rồi, đây đích thị là một anh chàng tốt, luôn nghĩ cho cô, mà cô cứ nghĩ vớ va vớ vẩn. Chỉ là hiểu nhầm thôi đó. Chả bù với anh hoàng nhà ta. Hả? Hoàng thượng, mẹ con cám, lính đỏ, đi thôi. Nhanh lên, không bọn họ bị giết bây giờ. Hả? Nãy vừa chỉ súng vào ai? Quay lắm mà. Chiến thế này là đẩy đạn à? Nhấn vào đây có chết không? Hả? Lính đỏ. Sự thật này ngoài suy nghĩ của ta. Thế này là cần nhẹ đấy. Ồ, hello. Các người dám? Ta có biết gì đâu. Gì thế? Hả? Không làm gì cả. Ba đứa chúng mày. Bón liên tục à? Bón đây, cứ bón đây. Đùa ta à? Không, tay vẫn đẹp. Búp bê cũng đã bỏ tăng. Đi đây. Giờ lại đi bị tróc cơm. Chị tấm tróc cơm. Anh Hòa. Lăng lèo. Báo tin. Đi báo.